Trường Sơn Đông, Trường Sơn Tây, Phạm Tiến Duật. Cùng mắc võng trên rừng Trường Sơn, hai đứa ở hai đầu xa thẳm. Đường ra trận mùa này đẹp lắm, Trường Sơn Đông nhớ Trường Sơn Tây. Một dãy núi mà hai màu mây, nơi nắng, nơi mưa, khí trời cũng khác. Như anh với em, như nam với bắc, như đông với tây, một dải rừng liền. Trường Sơn Tây anh đi, thương em, bên ấy mưa nhiều, con đường gánh gạo. Mũi bay rừng già, cho dài tay áo, giàu hết rồi, em có lấy măng không? Em thương anh, bên tây mùa đông, nước khe cạn bướm bay lẻ đá, biết lòng anh say miền đất lạ, chắc em lo được chắn bom thù. Anh lên xe trời đổ cơn mưa, cái gạt nước xua tan nỗi nhớ. Em xuống núi nắng về rực rỡ, cái nhành cây gạt nỗi riêng tư. Đồng sang tây không phải đường thư, đường chuyển đạn và đường chuyển gạo. Đông Trường Sơn, cô gái ba sẵn sàng xanh áo. Tây Trường Sơn, bộ đội áo màu xanh. Từ nơi em gửi đến nơi anh, những đoàn quân trùng trùng ra trận, như tình yêu nối lời vô tận. Đông Trường Sơn nối Tây Trường Sơn.